trình Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay, nhân vật chính của chúng ta là bạn Xuân Hòa chắc chắn sẽ là một cái tập rất là đáng nhớ và rất là đặc biệt, vô tiền khoáng hậu chưa từng có trong lịch sử. Xuân Hòa xin được chân thành cảm ơn tất cả ekip đã tạo điều kiện cho Xuân Hòa được đứng trên sân khấu này để nói lên hết những gì mà mình muốn nói trong suốt những thời gian qua. Kính thưa quý vị các bạn, hôm nay thì mình đi về Gò Vấp và hôm nay thì cũng xin mời quý vị các bạn đi theo chân Coleman để tìm đến nhà một cái nhân vật rất được cộng đồng mạng yêu thích. Ồ đây. Chào em. Quý vị các bạn nhận ra đây là ai không ạ? Chắc chắn là những người nào mà những bạn nào hay theo dõi thì sẽ biết anh ấy là ai ha. Đây là anh Xuân Hòa và đây là bà xã của anh Xuân Hòa. Đây con trai hả? Dạ vâng. Vâng. Con mấy tuổi? Dạ con 2 tuổi à. Con 2 tuổi hả? Vâng. Hai vợ chồng được mấy cháu? Dạ em được 3. Hai vợ chồng em 3 được cháu. Vâng. Đây là con trai út của em. 2 con gái lớn thì ở nhà đi học. Ơi. Bác ơi, ông ơi đâu? Ông ơi, đúng rồi. Ơi. Rồi cái bàn thì cao, một cái ghế cao thấp vậy nhỉ? Ê, đừng phá ra. Em mới mướn. Rồi có đúng đồng tiền. Cái gì nó cũng thiếu hụt hết á. Ủa đây nhà mướn hả? Dạ vâng ạ. Rồi hai nhà mình hai vợ chồng về đây lâu chưa? Em về đây được 3 tháng. 3 tháng hả? Trước em ở bên quận 12, em ở phòng thu bên đấy nhưng mà nhà trọ nó hẹp quá. Phòng thu thì em thu cho ai hay là chỉ thu cho mình? Em phục vụ chính em là chính. Ngoài ra là em có phối nhạc cho các anh chị em nghệ sĩ đam mê. Rồi giờ cái cuộc sống chính, nguồn thu chính của gia đình là từ gì? Em đi hát đường phố. Mà em đi hát thành phố em có đi bán vé số chứ gì không có? Dạ không, em chỉ đi bán tăm bông rồi viết rồi mấy cái thứ móc khóa rồi này kia đấy. Vâng, nhưng mà bây giờ đang dịch cho nên là em đành gác lại. Bà xã em có hát không? Dạ em... Ngày trước là vợ em nó hát. Hát không hay. Nhưng mà bây giờ nó đang bệnh kiểu sơ gen thanh ấy. Mấy ngày gần đây mới phát hiện ra nó to bằng hạt đỗ rồi, mà đi mổ thì sợ nó bị câm á. Nên bây giờ chưa dám mổ. Là mà tự nhiên làm sao em phát hiện ra là em bị cái Ý là nó đau họng quá ấy anh. Nó đau họng với lại... Xong đi khám người ta soi thấy. Đúng rồi, với lại cái giọng nói nó càng ngày càng khàn đi ấy. Nên khi em đi soi thì nó phát hiện ra cái bệnh hạt sơ dây thanh, viêm thanh quản mãn tính. Là cái đó là do mình hát nhiều quá hay là sao ta? Người ta bảo do ngày xưa mình hát nhiều với lại bị viêm thanh quản mãn tính nữa, đâm ra là nó kết hợp lại cho nên nó bị mình hát ngày đấy mình có đâu biết cách chăm sóc giọng mình đâu. Cứ hát được là hát nhiều. Kể cả như em bây giờ em hát em cũng đâu có biết cách chăm sóc giọng em đâu. Đúng rồi. Xuân Hà có nghe cái chương trình của anh không? Dạ, chương trình Show Diễn Cuộc Đời à? Dạ em có nghe trên HTV có diễn rồi. Khán giả xem cái chương trình đó, khán giả cũng gợi ý cho anh nè. Dạ em sáng tác trước giờ em sáng tác được nhiều không? Chắc phải 7-8 bài. Vậy giờ nếu mà làm chương trình thì chắc là em sẽ hát với bài em sáng tác đấy đúng không? Cũng tùy, tại vì như bên giám đốc ông Nhạc sắp xếp sao thì em hát như thế. Vâng. Và em có chơi nhạc cụ được không? Thì em chơi ọt. Chơi ọt hả? Em chỉ chơi được ọt thôi. Ok, tốt mà, chơi ọt luôn, có gì đâu. Thì anh trò chuyện với em tí rồi xong chút xíu em làm vài bài ha. Được không? Dạ được. Làm vài bài để nhưng mình... mà nếu mà làm vài bài thì chắc em phải mời anh lên phòng thu. Thì lên phòng thu thôi, đâu có sao đâu. Thì chắc cái chương trình thì chắc anh cũng nói nhanh qua thôi ha. Thì đó, mỗi tập là một cái nhân vật. Thì cũng có tập là có người là nghệ sĩ đàn, có tập thì là người hát. Nên tìm kiếm những nhân vật vậy. Thứ nhất là cái nhân vật mình họ phải đam mê nè, đam mê ca hát hoặc là đam mê nghệ thuật, âm nhạc nói chung vậy đó. Rồi cái hoàn cảnh thì cũng có người thì có hoàn cảnh khó khăn, có người thì hoàn cảnh cũng không phải là quá khó khăn, nhưng mà cái tình yêu của họ, cái đam mê của họ với cái quá trình mà họ cống hiến cho âm nhạc với nghệ thuật á, hầu hết các nhân vật là chưa bao giờ có một cái show riêng của mình á. Cái này nó giống như là một cái mini live show, một cái mini live show riêng của em vậy đó. Thì anh nghĩ chắc em là một nhân vật rất phù hợp. Bữa nay thì cũng đến nhà Xuân Hòa rồi xong rồi gặp hai vợ chồng. Coleman cũng thấy là hoàn cảnh của hai bạn thật sự là nếu mà so với một số nhân vật khác thì cũng không phải là khó khăn nhất. Nhưng mà thật sự thì cái mà điều mà mình thấy ở đây là một cái điều đáng quý là cái tinh thần rất là lạc quan, tự chủ tất cả mọi thứ. Thấy Xuân Hòa với lại Bích Phương cứ lúc nào cũng nở nụ cười tươi à.
Cái điều đó làm cho thật sự là comment rất là ngưỡng mộ. Bây giờ thì chắc là mời quý bà con cô bác thôi đi lên phòng thu chút đi. Dạ. Cái ha. Rồi, ok. Đây là cái phòng thu của em, là em mượn cái này là để làm bàn phím á, gõ phần mềm á. Cái là em phối nhạc là em phối bằng phần mềm. Này được không ha? Được em, đó vừa đó. Thôi rồi ta đã xa nhau, kể từ đêm pháo đỏ rượu nồng. Anh đường em, yêu thương xưa chỉ còn âm thầm. Anh đành quên cả sao anh, kỷ niệm xưa xanh như biển lớn. Bây giờ ăn tình bằng non, chỉ đôi bằng nhung lụa sao người. Quá. Mình tin chắc rằng đây là một chương trình được rất nhiều khán giả chờ đợi. Đây, rồi vô. Rồi chắc kiếm trên cái mic này cho bạn Hoàng bạn thử. Rồi, Hoàng vào đây. Đây, bước qua tí xíu. Đó rồi đó. Dạ. Ok rồi. Cái này hả? Ồ, trời, nặng dữ vậy, to vậy nè. Cái micro mà bự cỡ này này. Ui, Ui. đây là micro gì đây à? Micro này là Avanton CB12. Astor đấy à? Avanton. Avanton. Ui, Ủa cái hộp to dữ rồi cái một cái micro thôi hả? Dạ rồi. chân đỡ này, chân đỡ. Cái đó là cái sắp vào cái trong rung micro. Đây là mic đây à? Đúng rồi. Ủa mic hay vậy? Còn có cái mic ở trong này nữa. Rồi cái hàng này hàng dữ rồi. Đỉnh dữ vậy trời. Cũng đâu có cũng được ha. Cũng dã man đấy. Cũng dám ăn đấy. Thôi cứ thử đi. Dạ. Thích nào chơi luôn. Rồi đẹp quá. Xỉu. Thời với bài này ra hay này, mic này ra nghe hay này, phải không? nghe dễ hát lắm. Rồi đóng ấy làm gửi về cho anh. Đã nha. Chắc để dành em thu. Để dành em thu đúng rồi. Dạ rồi quý vị các bạn thân mến, thì trước khi chương trình diễn ra thì Coleman xin được phép là giao lưu một vòng, rồi sau đó chúng ta bắt đầu chương trình chính thức nha.
Nếu như ngày hôm nay là nhân vật chính của chúng ta là Xuân Hòa thì ở đây mình xin giới thiệu với quý vị các bạn chị áo đỏ ngồi kế bên mình là chị Bích Phương là còn lớn hơn cả nhân vật chính nữa, tức là quản lý nhân vật chính suốt đời. Dạ xin mời Bích Phương nói vài lời với lại khán giả đang xem livestream ạ. Dạ em xin chào tất cả khán giả, chào tất cả mọi người đang có mặt trong buổi tối ngày hôm nay để cổ vũ cho chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Thì hôm nay em rất là vui và hạnh phúc, như kiểu là cả đêm hôm qua không ngủ được luôn ấy, vì là được anh Coleman mời hai vợ chồng lên cái Show Diễn Cuộc Đời này thì em rất là hồi hộp. Và nói chung là rất là cảm ơn anh đã để ý đến vợ chồng em và đã giúp cho vợ chồng em đứng lên cái sân khấu để được giao lưu và gặp gỡ tất cả mọi người, cũng như là lần đầu tiên luôn đấy anh. Chút xíu nữa thì Bích Phương có cố gắng hát một bài nào với lại Xuân Hòa không? Có chứ anh, không phải một bài đâu, nếu anh cho phép thì 2-3 bài luôn ấy. Quý vị các bạn cũng thấy chị Bích Phương bị viêm dây thanh quản, không hát được. Nhưng mà hôm nay chắc là đúng là Show Diễn Cuộc Đời, mình cũng không biết bao giờ sẽ thực hiện lại được một cái show này, đúng không Bích Phương? Cho nên là hôm nay hát được nhiêu là hát hết ha. Đúng rồi anh. Tại vì anh biết vì sao không? Tại vì là hôm qua ấy, cách đây vài hôm là bắt đầu là cái giọng của em rất là khàn và cực kỳ đau họng luôn. Chồng em là bảo là em đi bệnh viện phẫu thuật đi, tại vì sắp là đến cái chương trình này rồi ấy, thì là em uống thuốc, cái anh uống cái thuốc của Red liều cao luôn. Thì là uống cái thuốc này được khoảng 15 phút nó bảo giọng em hát được bình thường. Thì từ sáng rồi uống một liều rồi thì em thấy giọng em rất là cũng ok hơn là hôm trước, đúng không ạ? Sáng nay chắc là anh nghe rồi đúng không? Hôm nay thì nếu như mà có điều kiện thì em sẽ cố gắng hát nếu như mà khán giả muốn nghe ạ. Bây giờ thì mời quý vị các bạn cũng lắng nghe vài lời chia sẻ của chị Bích Diễm. Dạ, lời đầu tiên thì cho phép Bích Diễm gửi đến tất cả quý vị một cái lời chào trân trọng và nồng nhiệt nhất. Thì thật sự là Diễm rất là vui. Trong cái thời gian vừa qua thì nhờ cái chương trình Show Diễn Cuộc Đời đã mang cái tiếng hát của Diễm cũng như là tất cả những cái người đồng tật nói chung đến với tất cả quý vị, những người đã và đang yêu thương, đón nhận từng nhân vật qua các cái tập của Show Diễn Cuộc Đời. Thì Diễm cũng thực sự rất là may mắn khi mà nhận được tình yêu thương của quý vị và đã được chia ra làm 2 tập mà cũng được quý vị đón nhận và chia sẻ yêu thương. Thì điều này Diễm rất là xúc động và hy vọng rằng tối đêm nay nhân vật Show Diễn Cuộc Đời tiếp theo đó là Xuân Hòa sẽ nhận được tình cảm yêu thương và cái tình yêu thương lan tỏa của tất cả quý vị. Kính thưa quý vị các bạn, có lẽ là cái phần giao lưu ngắn gọn vừa rồi cũng để khởi động cho cái chương trình ngày hôm nay. Coleman tin chắc rằng nhân vật chính của chúng ta là bạn Xuân Hòa chắc chắn sẽ là một cái tập rất là đáng nhớ và rất là đặc biệt, bởi vì có sự hội tụ của anh Thanh Điền Guitar là một cái nhân vật đã được quý bà con rất yêu mến ở cái tập 3 trước đó, và chị Bích Diễm. Hôm nay chúng ta sẽ chứng kiến một vài tiết mục tam tấu có thể nói là vô tiền khoáng hậu. Bây giờ thì mời quý vị các bạn chúng ta cùng theo dõi chương trình xin được phép bắt đầu.
gặp nhau như lúc mới quen ban đầu, cớ sao em ngập ngừng. Nhà tôi đơn côi mời em ở lại, kể chuyện tha phương chưa lần phải nhớ thương. Mang tâm sự từ độ thiếu đôi tay mềm biết nơi đâu mà đi. Nhiều khi ưu tư tựa sóng cửa nhỏ, nhìn trời mưa tuôn nghe sao lạnh vào. Mấy năm cách biệt chỉ vui đêm nay chưa với tâm tình của hai đứa mình. Một lần trong đời em nói thương tôi tiếng ngọt trên đầu môi. Này bạn đêm nay ơi, nếu mai đi rồi nhớ mang theo nụ cười. Còn tôi đêm mơ, còn tôi đợi chờ, thì dù xa xôi tôi vẫn là của người. Tôi viết lên đây với tất cả chân thành của lòng tôi chào em. Ngày nào mới quen nhau, vì chung hướng đời mình chót trao nhau nụ cười. Và tình yêu đó tôi đem hết trong tim, dù bụi thời gian có làm mờ đi kỷ niệm của hai chúng mình. Tôi cũng không bao giờ, tôi không bao giờ quên em. Cho đến hôm nay với nức nở nghẹn ngào, mình mềm lòng xa nhau. Còn đâu những đêm em dìu tôi lối về buồn kể nhau nghe chuyện đời. Tình mình nay chết như lá úa thu rơi, đường trần mồ côi tôi lạnh lùng ôm kỷ niệm của hai đứa mình. Ngơ ngác trong đêm trưa tôi chưa vơi niềm yêu thương. Nhớ lúc chia phôi cầm tay chưa nói hết bao nhiêu niềm thương của tuổi xuân vừa tròn. Xa nhau mấy người không buồn không nhớ, xót xa cho tình yêu. Nuối tiếc xa xôi, ngày xưa em nói vẫn yêu anh nghìn năm, vẫn đợi anh trọn đời. Dạ, nhưng nay hết rồi, hai người hai lối, lúc đêm buồn không em. Tôi gói yêu thương xin trao trả ân tình vì người tôi yêu mến. Đừng thương tiếc chi em, chuyện hai chúng mình là giấc mơ trong cuộc đời. Tình mình nay chết như lá úa thu rơi, đường trần mồ côi tôi lạnh lùng ôm kỷ niệm của hai chúng mình.
giờ quên Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Show diễn cuộc đời. Chương trình Show diễn cuộc đời do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện. Chương trình Show diễn cuộc đời được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ tư hàng tuần trên HTV7 với sự đồng hành của Colorman Fashion và Colorman Food Mart. Qua giọng ca của bạn Xuân Hòa, Colorman đứng bên dưới nhưng mà mình thật sự mình rất là xúc động. Không biết sao mình đứng nhìn Xuân Hòa hát, rồi anh Thanh Điền đệm, rồi ở dưới thì chị Bích Diễm cũng gõ nhịp ở bên dưới hàng ghế khán giả. Thật sự mình cảm thấy xúc động vô cùng. Đầu tiên xin cảm ơn bạn Xuân Hòa đã khởi đầu với một cái tiết mục mà nó rất là đầy cảm xúc. Cảm ơn anh Thanh Điền đã đi một cái đoạn đường rất là dài từ Thốt Nốt, Cần Thơ lên tới đây. Cảm ơn anh Minh Bo Tambourine, cũng lâu lắm rồi mới được gặp lại anh. Và đặc biệt cảm ơn bạn ca dông Anh Trà cũng đã chinh chiến với show diễn cuộc đời qua rất nhiều tập, từ miền Tây sông nước qua tới miền Đông, rồi bây giờ trở về Thành phố Hồ Chí Minh. Cảm ơn bạn Anh Trà. Trước khi bước sang cái tiết mục thứ hai, xin dành ít phút để hỏi thăm anh sức khỏe của anh Thanh Điền chút xíu. Đi đường xa có mệt không? Dạ nó có mệt thì có, nhưng mà điều sao mà kỳ rết hay gì thường đi khúc trở về, bây giờ đi sao tới nhà luôn, tới đây luôn. Thanh Điền lên đây Thanh Điền thấy vui chứ lắm vui. Anh Thanh Điền là đi xe là ảnh chịu không nổi đó, và cũng không biết làm sao mà có thể đi được một cái đoạn đường mà gần 7 tiếng đồng hồ. Đây cũng là một kỳ tích, nhưng mà mình nghĩ rằng là cái nỗ lực của ảnh để chung sức, để góp sức thêm trong cái đêm nhạc ngày hôm nay của bạn Xuân Hòa, đúng không Thanh Điền ha? Dạ đúng. Rồi. Và bây giờ thì thôi chúng ta dành ít phút để trò chuyện với lại bạn Xuân Hòa của chúng ta ngày hôm nay là nhân vật chính của chương trình. Thật sự mình cũng không biết Xuân Hòa cho tới lúc mà khi mình bắt đầu khởi động cái chương trình Show diễn cuộc đời, có rất nhiều khán giả đã gửi cái link video của Xuân Hòa tới cho Colorman và nói anh ơi anh chú giúp giùm cho anh Xuân Hòa đi. Lúc đó là Xuân Hòa còn ở Đà Nẵng, còn cái hôm mà mình tìm tới nhà Xuân Hòa, lúc đó là Xuân Hòa đã vào Thành phố Hồ Chí Minh được 3 tháng rồi. Ngày hôm nay thì Xuân Hòa cảm xúc như thế nào? Xuân Hòa có thể chia sẻ với quý khán giả được không ạ? Xuân Hòa xin được chân thành cảm ơn tất cả ekip thực hiện chương trình đã tạo một cái điều kiện cho Xuân Hòa được ở trên sân khấu này để diễn những ca khúc về chính cuộc đời của mình. Thật sự ra là Xuân Hòa cũng có đi diễn một vài chỗ, một vài sân khấu, nhưng mà Xuân Hòa cũng chỉ là theo công chúng thích bài nào thì Xuân Hòa hát bài đó thôi ạ. Chứ còn hôm nay thì Xuân Hòa được diễn, được nói lên cái tiếng nói của lòng mình, được hát về chính cuộc đời của mình. Cái đó là một cái cảm xúc nó rất là khó tả đối với Xuân Hòa trong ngày hôm nay. Xuân Hòa cũng không biết nói gì hơn. Xin được gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất tới chương trình Show diễn cuộc đời đã tạo điều kiện hết sức cho Xuân Hòa nói riêng và tất cả những người đang muốn nói lên tiếng lòng của mình nói chung. Xuân Hòa mong sao là chương trình sẽ làm thật nhiều mùa hơn nữa để giúp cho các bạn khó khăn, cũng như là các bạn đang có niềm đam mê bỏng cháy với âm nhạc, với cuộc đời mà không có nơi để tỏa sáng. Hồi nãy Xuân Hòa có nói là nói lên tiếng lòng, nói lên câu chuyện cuộc đời. Kính thưa quý khán giả, sáng nay thì trong cái buổi tập vợt thì Colorman cũng có ngồi trao đổi, ngồi tám với lại Xuân Hòa một chút xíu. Đột xuất nghe được Xuân Hòa kể một câu chuyện mà mình nghĩ rằng là mà có lẽ là không có nhiều người biết. Xuân Hòa chia sẻ đây cái câu chuyện hồi sáng đó, chia sẻ để cho quý vị các bạn hiểu. Từ bé thì Xuân Hòa chưa có khả năng hát và Xuân Hòa cũng rất là mê cô chú nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh, Tài Linh từ ngày còn nhỏ ấy quý vị ạ. Còn nhỏ mà nhà Xuân Hòa nghèo lắm. Ba của Xuân Hòa mua cái băng cassette á, lén ba là giấu trộm cái băng, khi nào mà ba đi làm á là mở nghe. 3-4 tuổi là rất là mê chú Vũ Linh và cô Tài Linh. Cho đến cái năm 6 tuổi thì em trai của Xuân Hòa bị bệnh, bị thận hư á quý vị. Thì Xuân Hòa trốn nhà đi
Đến cái bến xe Hà Đông ấy, khi mà Xuân Hòa đến bến xe thì không biết là mệt quá hay là như nào mà ngủ luôn tại bến xe. Sau đó là lúc mà tỉnh dậy ấy, đến một cái nơi mà rất là nhiều những người cùng cảnh, những người khuyết tật, những cái người cai á, người ta bắt đi ăn xin á. Một ngày là họ ấn định họ thả ra chợ để đi ăn xin. Một ngày mà ấn định mà không được 200.000 là về họ bỏ đói hoặc họ đánh. Xuân Hòa sống suốt như thế trong 2 năm. Cho đến cái năm 2000, một cơ quan công an ở thành phố Hải Phòng đã phát hiện ra mấy người kia họ định thủ tiêu. Sau đó là đến cái lúc mà họ phát hiện ra, công an họ phát hiện ra thì họ đưa tất cả những người cùng cảnh như Xuân Hòa và có cả Xuân Hòa nữa vào trại trẻ mồ côi. Xuân Hòa ở trong đấy thì không biết là do như nào, nhưng mà gặp một cái người cô giáo ở đấy cũng hay dạy trẻ ở đấy, thì cô cũng hơi hay khắc nghiệt, hay đánh học sinh ấy. Cho nên là Xuân Hòa và các bạn là xui nhau bẻ tường rào bỏ trốn. Sau đó là nằm ở nhà ga chỗ Hải Phòng á, có một cái người nào đó bồng Xuân Hòa đi và đưa lên tàu vào trong thành phố Đà Nẵng, là năm 2000, và Xuân Hòa bắt đầu đi bán vé số ở thành phố Đà Nẵng. Cho đến năm 2003 thì Xuân Hòa mới tìm thấy, gia đình mới tìm thấy, và Xuân Hòa về đến nhà. Có một người làm ở trong đoàn khuyết tật tình thương đã thấy giọng hát của Xuân Hòa, cái chú trưởng đoàn chú mới nhận vào đoàn làm, và từ đó Xuân Hòa gắn bó với đoàn ca nhạc khuyết tật tình thương là 7 năm. Cho đến năm 2011 thì Xuân Hòa vì cuộc sống mức lương nó thấp á, Xuân Hòa đã nghỉ đoàn ca nhạc và ra ngoài để hát rong đường phố, và Xuân Hòa hát ở thành phố Đà Nẵng. Như vậy cho đến năm 2019 thì Xuân Hòa mới bắt đầu vào Sài Gòn lập nghiệp. Là một câu chuyện nghe nó rất là xúc động, đúng không quý vị các bạn? Nhưng mà qua đó cũng cho thấy là một cái con người rất là nghị lực, một ý chí vươn lên của Xuân Hòa. Và kính thưa quý vị các bạn, bây giờ thì mời quý vị các bạn tiếp tục quay trở lại với tiết mục thứ hai. Đó là sự trở lại của một giọng ca trẻ vô cùng ngọt ngào và xinh đẹp. Và đây cũng là lần thứ hai cô gái này góp mặt trong chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Bây giờ xin mời thiên thần Bolero Quỳnh Trang sẽ song ca cùng bạn Xuân Hòa. Về đây bên nhau ta nối lại tình xưa, chuyện tình mà bao năm qua em gói ghém từng kỷ niệm. Phai nắng con đường xưa, những chiều hẹn nhau mưa đổ, mưa ướt lạnh vai anh, em thấy lòng mình xót xa. Mùa thu năm nào anh với em gặp nhau, tưởng rằng mình quen nhau thôi, khi đã biết thì yêu rồi. Đôi trái tim chờ nhau, hứa hẹn mùa đông muôn thuở, sương ướt lạnh môi em, anh thấy lòng mình giá bằng. Nhưng không ngờ định mình chia sẻ cho nhau
nối lại tình xưa, sống trọn mùa đông muôn thuở. Chim én về xôn xao, ta thấy đời còn có nhau. Nhưng không ngờ định mệnh chia sẻ cho nhau, cuộc đời đôi ta hai lối, em rét mướt giữa trời đơn côi. Và anh chơi vơi ngày tháng bơ vơ nơi miền xa vời vợi, chuyện dĩ vãng buồn lưu luyến chưa hề phai. Đêm đông dài sợ rằng nhung nhớ phôi phai, tình vào thiên thu mãi mãi, em sẽ khóc suốt đời anh ơi. Vì em ơi em, vì nghĩa xưa đôi ta về xây mộng lại, chuyện cũ sẽ vào dĩ vãng sẽ nhạt phai. Một đêm trăng sao tha thiết thương người xưa, mình dệt mùa thương năm qua, ân ái cũ chẳng phai nhòa. Ta nối lại tình xưa, sống trọn mùa đông muôn thuở. Chim én về xôn xao, ta thấy đời còn có nhau. Chim én về xôn xao, ta thấy đời còn có nhau. Cảm ơn Quỳnh Trang và Xuân Hòa với ca khúc Nối lại tình xưa của sáng tác của Vinh Sử và Ngân Giang. Đây là lần đầu tiên Quỳnh Trang hát song ca với lại anh Xuân Hòa hay sao? Dạ, với anh Xuân Hòa thì đây là lần thứ hai con được có duyên hát với anh Xuân Hòa. Lần đầu tiên là vào một cái buổi tiệc tất niên, hai anh em mình là ngẫu hứng lên hát, đúng không anh? Hát một ca khúc song ca, và khi ca khúc đó được post lên YouTube thì cũng được sự ủng hộ của rất là nhiều quý vị khán giả, và chính là nhờ chương trình Show Diễn Cuộc Đời mà đây là một cái duyên lần thứ hai con được đứng trên sân khấu hát cùng nam ca sĩ Xuân Hòa. Lần trước hát song ca chung với anh Xuân Hòa bài gì? Dạ, bài Lại Nhớ Người Yêu. Mà rung lắm luôn. Lần đầu gặp là anh Xuân Hòa rất là rung, lần này là bớt rung rồi đó, lần này là còn nhắc lời cho con hát nữa. Rồi song ca với em Quỳnh Trang là rất là run, tại vì lần đầu tiên gặp người nổi tiếng. Hôm nay chắc là Xuân Hòa còn run hơn nữa, tại vì có Bích Phương ngồi dưới. Dạ vâng. Thấy Bích Phương nãy giờ ngồi nhịp đùi, thấy quạo, đang nghiến răng nữa. thấy quạo sợ. Nhiều khán giả yêu cầu một cái bài mà không biết Quỳnh Trang có hát được bài này hay không. Đừng nhắc chuyện lòng. Dạ, con rất là vui và rất là sẵn lòng thể hiện ca khúc này để tặng quý vị khán giả đã yêu cầu và quý vị khán giả có mặt trong buổi tối ngày hôm nay ạ.
dành cho chú Thanh Điền và Han Nhật có một tràng pháo tay thật lớn được không ạ? Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Bao nhiêu ân tình thuở nào cầm bằng như nước cuốn dưới chân cầu. Xin anh hiểu cho đời em, cánh hoa trong gió dập cuối tháng năm. Duyên tình chúng mình trời đã ngăn cách, thôi đành ngoảnh mặt từ đây hỡi anh. Đừng gieo chi nỗi than sầu, trời cao sao quá cơ cầu, tình đâu đó sinh chốn vùi. Đừng gieo chi nỗi than sầu, trời cao sao quá cơ cầu, tình đâu đó xin chốn vùi. Quý vị các bạn thân mến, như đã chia sẻ trong cái phần đầu của chương trình thì có thể thấy là Xuân Hòa đã trải qua một thời gian tuổi thơ phải nói là rất là khắc nghiệt. Và có lẽ nếu mà không nhờ cái nghị lực sống và một cái tinh thần lạc quan hiếm có thì chắc có lẽ hôm nay không có Xuân Hòa đứng trên cái sân khấu này. Và cũng có thể thấy được là Xuân Hòa thiếu vắng rất nhiều cái tình thương của cha mẹ. Có lẽ thì thôi chúng ta không ngược thời gian trở về quá khứ làm gì nữa. Nhưng mà quý vị các bạn thân mến, thì chúng ta biết Xuân Hòa với cái giọng ca bolero rất là trữ tình, rất là sâu lắng. Nhưng mà chắc ít ai biết rằng là Xuân Hòa cũng có một cái giọng có thể hát ca cổ rất là tốt. Mời quý vị các bạn chúng ta cùng nghe Xuân Hòa thể hiện một bản ca cổ có tên là Nhớ Mẹ Hiền. Thắp nén hương con cầu xin mẫu thân, tha thứ tội tình cho con trẻ dại khờ. Ngày xưa con đã trót gieo khổ đau cho mẹ, chỉ vì con tim héo hon. Giờ đây con đau nhói tim này, phận con chưa trọn, mẹ còn nữa đâu để tỏ phần. Mẹ ơi làng xóm đổi tay, ngày Tết quê ta nhà ruộng ra. Nhưng khi con trở về đây, nhưng khi con trở về đây thì hỡi ơi mẹ đã đi rồi. Con có nén đau thương mà lời vẫn nghẹn lời, biết nói gì đây trước với anh mẹ. Nhang đã tàn rồi mà còn phảng phất mùi hương, mẹ xa
mà cả cuộc đời mẹ không hề than trách. Con nhớ ngày xưa con ham chơi bỏ học, đã làm cho mẹ buồn thật là buồn. Mẹ vẫn đánh con đau mà mẹ đau gấp trăm lần. Rồi đêm đêm bên rèm mẹ nhìn con mẹ khóc. Mẹ lỡ tay rồi con có đau lắm phải không con? Đừng đua đòi theo chúng bạn chơi rong. Con đã mất cha rồi phải ráng học hành cho giỏi, để mai này trên đường đời con đừng tự hỏi, đừng trách phận mình là một kẻ mồ côi. Mẹ ơi, mẹ ơi, lời mẹ dạy làm sao con quên được. Mỗi bước đi là mỗi lời ru. Mẹ ru con từ thuở nằm nói, giờ con khôn lớn, đó là lời khuyên nhủ. Ôi bên nước còn đây, dòng sông xưa còn đó, mà hình bóng mẹ tôi giờ ở phương nào. Nhìn cảnh vật ngày xưa, con nước mắt tuôn trào. Con đã lớn nhưng với mẹ con lúc nào cũng nhỏ. Con thèm được mẹ dỗ về khe khẽ bảo con ngoan. Miếng trầu cải trái chuối chát chiều nay, con thèm được mẹ nhai trong vòng tay trẻ nhỏ, để tỏa hương thơm từ nước trầu thắm đỏ, và kể con nghe câu chuyện thuở ban đầu. Mẹ ơi, đã bao lâu rồi hỡi mẹ, con đã lạnh lùng thắp nén nhang thơm, cầu cho vong linh mẹ thanh thản nhẹ nhàng, theo hương khói ngàn thu vĩnh biệt. Lúc sanh tiền mẹ con mình thiệt là khổ, manh áo chẳng lành sao có được miếng ăn ngon. Mà giờ đây qua quả trầu cao, mẹ đâu còn nữa, con đau xé lòng. Chiều nay xin gửi gió mấy
không phai. Và kính thưa quý vị các bạn, đến với đêm diễn của Xuân Hòa ngày hôm nay thì Colorman cũng xin được giới thiệu đến quý vị và các bạn một vị khách mời đặc biệt, đó là chị Bích Diễm. Nếu như anh Thanh Điền đã vượt một cái đoạn đường xa gần 200 cây số thì chị Bích Diễm đến đây còn vượt một đoạn đường còn xa hơn nữa, 600 cây số. Và chỉ có điều là hai người khác nhau ở chỗ là người đi xe hơi, còn người đi máy bay. Trong cái đêm ngày hôm nay thì chị Bích Diễm sẽ cùng song ca với lại Xuân Hòa một ca khúc Tình Nghèo Có Nhau, sáng tác của Đài Phương Trang. Xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. cao sang lụa là gấm hoa vàng son. Em không đi tìm người yêu thứ chẳng thấy đến, em không đi tìm người yêu say đắm xa hoa. Anh không đi tìm người yêu cao quý ngọc ngà lầu hoa rẽ các em ơi, có gì vẫn luôn vững bền. Trong mơ sâu nghèo nguyện không đổi lòng. Em ơi biết rằng ở đời ai không ước đẹp giàu mà cao sang, vì anh nghèo đâu dám mơ. Anh ơi em tìm người yêu không ước mơ cao. Anh ơi em tìm người yêu thương mãi tranh xiên. Mai đây cho dù dòng đời góc bế chân trời, cuộc đời bao tắm phong ba, suốt đời có nhau bên mình. Đội chẳng thấy đến, em không đi tìm người yêu say đắm xa hoa. Anh không đi tìm người yêu cao quý ngọc ngà lầu hoa sẽ các em ơi, có gì vẫn luôn vững bền. Anh ơi em tìm người yêu chung thủy, em tìm người yêu trong mơ dẫu nghèo nguyện không đổi lòng. Em ơi biết rằng ở đời ai không mơ ước đẹp giàu cao sang, vì anh nghèo đâu dám mơ. Anh ơi em tìm người yêu không ước mơ cao. Anh ơi em tìm người yêu thương mãi tranh xiên. Mai đây cho dù dòng đời góc bế chân trời, cuộc đời bao táp phong ba, suốt đời có nhau bên mình. Mai đây cho dù dòng đời góc bế chân trời, cuộc đời bao táp phong ba, suốt đời có nhau bên mình.
chắc là đây là lần đầu tiên mà Diễm và là Xuân Hòa hát song ca bài này đúng không ạ? Dạ đúng rồi ạ. Trước đây hai người có biết nhau trước đây chưa, bao giờ chưa ạ? Diễm thì cũng đã gặp Hòa trong một số cái lần diễn thiền nguyện trước đây, như là năm 2018 và 19 thì tại Đà Nẵng và tại thành phố Hồ Chí Minh thì hai chị em có cơ hội được diễn với nhau trong những cái chương trình thiền nguyện trước đó, nhưng mà chưa bao giờ hát song ca lần nào. Hôm nay thì hát song ca với Xuân Hòa thì Diễm cảm thấy như thế nào? Bởi vì chắc quý vị các bạn cũng biết rồi, hôm trước trong cái chương trình của Diễm là Diễm ca hoài không dứt luôn mà không thấy mệt. Anh Thanh Điền đờn mà anh Thanh Điền còn thấy mệt luôn á, mà Diễm là hát hoài được hoài luôn. Thì hôm nay Diễm mới nghĩ như thế nào về giọng ca của Xuân Hòa? Thì hôm nay hát trước Xuân Hòa thì thực sự là Diễm cũng rất là khớp thưa quý vị, nhưng mà cũng rất là may mắn khi mà được làm cái khách mời tham gia show diễn cuộc đời của Xuân Hòa tối hôm nay. Và cũng không biết nói gì hơn thì chúc cho giọng ca của Xuân Hòa ngày càng được phát triển, và chúc cho quý vị khán giả, nhất là những người yêu thương, sẽ ngày càng lan tỏa tình yêu thương dành cho Xuân Hòa nhiều hơn nữa. Xin cảm ơn quý vị. Như quý vị các bạn cũng biết rồi, là ngồi bên dưới là có người vợ yêu dấu của Xuân Hòa. Cũng tình cờ thôi, vô nhà rồi ngồi nói chuyện với hai vợ chồng mà thấy hiếm có đôi vợ chồng nào mà có 3 mặt con rồi mà vẫn còn ngọt ngào giống như là Xuân Hòa và Bích Phương. Thật sự đây là một cái điều mà mình rất là ngưỡng mộ. Cứ nói câu nào là cưng ơi cưng, cứ cưng câu đó. Và trong khi đó là Xuân Hòa là người ở Hòa Bình, còn bà xã là ở Vĩnh Phúc, tức là ở phía Bắc, mà dùng cái từ cưng rất là ngọt ngào của miền Nam. Thì hôm nay thì ở đây thì Xuân Hòa có thể chia sẻ cho quý khán giả biết được là hai vợ chồng gặp nhau trong hoàn cảnh nào, rồi nó đưa đẩy làm sao mà tới cuối cùng có tới 3 cháu lận. Em xin phép anh Thìn phía dưới cho em nói thật nhá. Anh Thìn là anh nào? Anh Thìn ở dưới phía sân khấu này là anh vợ của em. Anh Thìn đang ngồi ở đâu? Anh Thìn đang ngồi ở đâu? Đang ngồi trong nhà hả? Vâng, và trước đây thì em có đi làm đoàn ca nhạc tình thương của Trung tâm Nghệ thuật Tình thương do nghệ sĩ nhân dân Trương Tường Vi sáng lập. Em có gặp vợ em ở trong Huế, hai người làm cùng một đoàn. Là hôm đó là có vợ của em và anh trai của vợ em nữa. Lúc đấy là cũng có tình cảm rồi nhưng mà cũng ai dám nói đâu ạ. Thì đến cái năm rời khỏi cái đoàn đó và đi làm cho một đoàn nữa thì lúc đấy phát sinh tình cảm, và 2 năm sau mới gặp lại nhau là yêu nhau. Lúc đấy là không còn giấu được nữa quý vị ạ. Gia đình thì cũng rất là lo, tại vì cũng sợ là hai con đều khiếm thị á, lấy nhau nó rất là khổ ấy anh. Sau đó là gia đình cũng không cho hai đứa có tiếp tục đi lại tìm hiểu nhau. Đến khi mà hai đứa không còn xa nhau được nữa thì gia đình cũng chịu thôi. Gia đình cũng vì thương con mà cũng chịu cho hai bọn em lấy nhau. Khi mà em quyết định rời Đà Nẵng là bọn em có 3 mặt con. Em cũng xin được nói đôi lời với vợ của em. Trong thời gian qua em mải làm quá và không cho vợ em những cái giây phút tuyệt vời nhất. Và trong chương trình hôm nay em xin được xin lỗi tới vợ của em vì điều kiện gia đình, cho nên là anh làm việc nhiều quá, anh không để ý đến những lúc mà em cô đơn. Những lúc đó thì anh đang vật lộn với cuộc sống ở ngoài đời. Trong chương trình ngày hôm nay anh xin được gửi lời xin lỗi chân thành nhất tới em. Thay lời xin lỗi thì Xuân Hòa sẽ hát ca khúc gì? Cái này em nhờ chương trình chọn dùm em được không ạ? Dạ, hình như chương trình cũng đã chọn cho Xuân Hòa một ca khúc Vợ Tôi, sáng tác của Mạnh Quỳnh. Tôi thương vợ tôi sớm chiều trước sau vuông tròn. Tôi thương vợ tôi tánh tình ngày tháng hiền ngoan. Tôi thương vợ tôi
đua đòi xe lớn nhà cao. Khi xưa yêu nhau hai đứa nghèo chung anh lít che. Qua bao nhiêu năm dẫu có nghèo nhưng tình càng sâu. Đêm đêm bên bếp lửa hồng ngồi ôn dĩ vang thấy thương nhau nhiều. Cưới em chỉ có khay trầu mắm cha khay rượu đôi buồn cáu tươi. Còn thơ ba đứa ra đời em thêm gánh nặng nhọc nhằn hơn xưa. Sớm ngày cuộc băm cày sâu chiều bên mai lá nghe con nói cười. Tôi thương vợ tôi tháng ngày đói no chung lòng. Tôi thương vợ tôi mỗi lần đi biến mồ côi. Tôi thương vợ tôi xin suốt đời yêu em mãi thôi. Xin ghi vào tim nghĩa vợ chồng muối mặn gừng cay. Đêm đêm bên bếp lửa hồng ngồi ôn dĩ vang thấy thương nhau nhiều hơn. Cưới em chỉ có khay trầu mắm cha khay rượu đôi buồn cáu tươi. Còn thơ hai đứa ra đời em thêm gánh nặng nhọc nhằn hơn xưa. Sớm ngày cuộc băm cày sâu chiều bên mai lá nghe con nói cười. Tôi thương vợ tôi sớm chiều đói no chung lòng. Tôi thương vợ tôi mỗi lần đi biến mồ côi. Tôi thương vợ tôi xin suốt đời yêu em mãi thôi. Xin ghi vào tim nghĩa vợ chồng muối mặn gừng cay. Tôi thương vợ tôi xin suốt đời yêu em mãi thôi. Xin ghi vào tim nghĩa vợ chồng muối mặn gừng cay. Hồi nãy anh đứng trên đây thì anh có nhìn xuống dưới. Lúc mà em nói là em xin lỗi vợ đó là thấy Bích Phương xúc động lắm á, vợ em xúc động lắm luôn á. Nhưng mà hôm nay thì Bích Phương đến đây cũng rất là cố gắng. Chắc là phải cùng với Xuân Hòa hát một bài đúng không? Cũng thay lời muốn nói là tha thứ. Này tha thứ hay quạo? Tha thứ hay quạo đây? Vừa rồi nghe được những lời tâm sự từ ông xã rất là chân thành thì Em quạo. em rất là cảm động. Thật sự là em rất là hạnh phúc khi mà nghe được những cái lời chân thành từ anh. Trong cuộc sống thì em cũng có những lần lúc anh làm việc quá nhiều, em cũng hay giận là tại sao mà chồng dạo này không quan tâm nhiều đến vợ như lúc trước. Em biết là chồng lo cho gia đình nhưng mà đôi lúc thấy cũng hay trách chồng vô lý. Thì ông xã cho em xin lỗi nhiều nha. Đâu, em có lỗi gì đâu. Và hôm nay em mang một cái đàn organ. Cái đàn organ này thì em đã mưu sinh
suốt là nhiều năm rồi, và hôm nay em muốn chính nó sẽ gợi lại những cái con đường mưu sinh của em. Tại vì ngoài hát xong đường phố á, thì em còn đi đánh cho các đám tiệc. Và hôm nay em sẽ dùng chính cái đàn organ này để gửi tặng tất cả quý vị một bài do hai vợ chồng em song ca, được mang tên Tình Ấm Chiều Quê ạ. Trên duyên sông chiều nay tiếng ai hò nghe bâng khuâng, con nước suối em đêm chợt xuân sao. Ơi cô em dễ thương, tóc phiêu bồng trong nắng gió, có hay không người lòng anh muốn vươn lối về. Thôi anh ơi đừng khen, nắng sẽ hồng trên môi em chỉ như hoa đồng mọc gian sông. Ơi cô em dễ thương, biết cho lòng trai tha phương, sóng xô dâng trào dường như kiếp nào ta gặp nhau. Ơi chiều ơi nắng vàng soi đẹp tình ta, anh muốn quên đi bao ngày dãi dầu mưa nắng ngược xuôi. Nhớ nghe anh mối tình nồng nàn duyên trao, Em chưa quên bao câu thề muôn đời ta mãi gần nhau. em không mong gì hơn có anh kề bên sớm tối, như tiếng ve sao hè gọi vang vang. Ơi cô em dễ thương, chớ nghi ngờ tình anh trao, gió mây xin đừng gọi ta lãng du trời xa. Trên duyên sông chiều nay tiếng ai hò nghe bâng khuâng, con nước suối em đêm chợt xuân sao. Ơi cô em dễ thương, tóc phiêu bồng trong nắng gió, có hay không người lòng anh muốn quên lối về. Thôi anh ơi đừng khen, nắng sẽ hồng trên môi em chỉ như hoa đồng mọc gian sông. Ơi cô em dễ thương, biết cho lòng trai tha phương, sóng xô dâng trào dường như kiếp nào ta gặp nhau. Ơi chiều ơi nắng vàng soi đẹp tình ta, anh muốn quên đi bao ngày dãi dầu mưa nắng ngược xuôi. Nhớ nghe anh mối tình nồng nàn duyên trao, Em chưa quên bao câu thề muôn đời ta mãi gần nhau. em không mong gì hơn có anh kề bên sớm tối, như tiếng ve sao hè gọi vang vang. Ơi em thương thật thương, chớ nghi ngờ tình anh trao, gió mây xin đừng gọi ta lãng du trời xa. Ơi em thương thật thương, chớ nghi ngờ tình anh trao, gió mây xin đừng gọi ta lãng du trời xa. Cảm ơn quý vị rất là nhiều.
Dạ, quá xúc động. Hôm nay cái giọng ca của Bích Phương đúng là nếu như mà giọng ca của Bích Phương vợ Xuân Hòa mà không hát được nữa thì thật sự là rất tiếc. Và mình cũng hy vọng là ngày hôm nay với sự ủng hộ của quý khán giả thì cũng có thêm một cái số tiền kha khá để giúp để chữa cho cái bệnh viêm dây thanh quản của Bích Phương. Hy vọng là vậy ha. Rồi bây giờ thì xin mời anh Thanh Điền tiếp tục trở lại sân khấu. Tuổi đời chân đơn côi gót mòn đai lô buồn, dịu thêm bóng mơ nhạt nhòa hồn lắng tâm tư, đi vào dĩ vãng nghẹn ngào trong thương nhớ, mang nỗi tiếc cho nhau. Ngày nào tay trong tay lối về cùng hẹn hò, yêu nhau rất vừa tròn, tình thắm môi nồng êm đài lưu duyên, nghẹn ngào trong hương đi vì mai bước theo nhau. Em sang ngang rồi ôm kỷ niệm vào thương nhớ, hôn lên tóc mềm lệ sâu thấm ướt đôi mi. Xin em một lần cho ước nguyện tình yêu vui, thương nhau không tròn thôi giá thử đi em ơi. Người về lên xe hoa kỷ niệm buồn vào hôn, bờ môi tắt hẳn nụ cười. Đời muốn bên nhau nay còn đâu nữa, người về trong thương nhớ, người đi nhớ thương người. Ngày nào tay trong tay lối về cùng hẹn hò, dìu nhau rất mong vừa trôi, tình thầm môi nồng đêm dài duyên, nghẹn ngào trong phương đi vì mãi bước theo nhau. Em sang ngang rồi ôm kỷ niệm vào thương nhớ, hôn lên tóc mềm lệ sâu thấm ướt đôi mi. Xin em một lần cho ước nguyện tình yêu vui, thương nhau không tròn thôi lá thử đi em ơi. Người về lên xe hoa kỷ niệm buồn vào hôn, bờ môi tắt hẳn nụ cười. Đời muốn bên nhau nay còn đâu nữa, người về trong thương nhớ, người đi nhớ thương. Giây phút bên nhau nay còn đâu nữa, người về trong thương nhớ, người đi Nhớ thương Đây là một cái vinh hạnh lớn cho con, tại vì chú Thanh Điền lâu là không hát ở đâu, cuối cùng là chú hát với con là một điều con rất là vinh dự. Một lần nữa xin được chân thành cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện được để cho Xuân Hòa được giao lưu với chú Thanh Điền trong buổi ngày hôm nay ạ.
Kính thưa quý vị các bạn, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng quay trở lại với giọng ca của chị Bích Diễm với phần đệm đàn của anh Thanh Điền. Quảng Nam quê em. Nếu anh ưa cay nồng cay thì về Quảng Nam ân tình. Người ở miền Trung không ngại mưa ngại gió. Người ở miền Trung anh về anh sẽ thương. Nếu anh ưa ngắm chùa chiền thì về Hội An anh xem. Nếu anh ưa đến trời mây thì về làng Du Ngũ Hành. Rồi về Hoa Vang nghe mùi xôi nếp mới. Rồi về làng Anh em làm dâu nhà anh. Và cho anh những bước chân phong trần anh mới gặp được em. Quảng Nam quê em. Nếu anh ưa cay nồng cay thì về Quảng Nam anh. Người ở Quảng Nam không ngại mưa ngại gió. Người ở miền Trung anh về anh sẽ thương. Nếu anh yêu cái bềnh bồng thì dạo thuyền trên sông Thu. Nếu anh ưa thanh địa linh thì về Mỹ Sơn anh nhìn. Rồi chờ hè sang nghe từng cơn gió nóng. Rồi ngồi thuyền trắng nghe mẹ em hò quan. Ôi nghe thương sao cái chi
Cái bài này không biết chữ nào chứ không biết một chữ nữa. Ủa vậy sao đàn được hay vậy? Tại mới nghe cái bài này mới dở hồi gì chưa, nghe nhớ mang máng. Bây giờ đời không chắc không đàn được rồi. Có cái đoạn nào khó mà Thanh Điền nãy tự phăng ra làm thử lại cái cho bà con cô bác nghe thử. Hết đó. Và đây là bài cái lời dạo này là yêu cái mặn mà biến tấu quý vị. Cho nó vui. Rồi và kính thưa quý vị và các bạn, bây giờ thì chúng ta sẽ đến với tiết mục cuối cùng của ngày hôm nay. Đêm nay là một cái đêm đầy cảm xúc và rất tiếc. Nhưng mà nói gì nói thì tới một lúc chúng ta cũng phải nói lời tạm biệt. Và để đến với tiết mục cuối cùng này, xin mời bạn Xuân Hòa trở lại sân khấu. Và bây giờ là ca khúc Hương Tóc Mà Non, sáng tác của Thanh Sơn, với phần trình bày của hai giọng ca chị Diễm Tam Kỳ và Xuân Hòa. Từ xóm chợ suối dòng nước biếc, ngồi một mình trên chiếc xuồng con, anh nhìn hoài trên đám mà non. Sao không đi sớm, anh còn đợi ai? Nghe em hát câu dân ca sao mượt mà, lòng anh thương quá. Tiếng ngọt ngào nào đông đưa nhớ xa xưa. Trời trưa bóng dừa hẹn hò nhau tình quê hai đứa. Mùi mà non hương tóc em biết bao kỷ niệm. Ai thấy thương nghe thật buồn. Lâu nay muốn qua thăm em nhưng ngày gì cầu tre lặng lẽo. Tháng ngày tuổi đời trôi theo níu chân nhau. Và thêm mái đầu còn tìm đâu ngày xưa yêu dấu. Đường về hai thôn cách xa thoáng cơn gió chiều. Nhớ mùi tóc em hương đậm đà. Lòng chợt buồn mênh mông, dáng xưa tàn theo giấc mơ. Chắc người đã bước qua sông, đang mùa lúa trổ đồng đồng. Làm sao anh quên những ngày khi mới quen tơ. Bên gốc đa giang đường, hai đứa ngồi tỏ tình yêu thương. Anh thương tóc em bay bay trong chiều chiều, gợi bao nhớ. Nhớ từng nụ cười ngây thơ thắm duyên mơ. Trời chưa nắng đổ về quê em phù sa bát ngát. Mình dù ngăn cách sông chứ đâu cách lòng. Mỗi lần nhớ anh sao nghẹn lòng.
chợt buồn mênh mông, dáng xưa tan theo giấc mộng. Chắc người đã bước qua sông, đang mùa lúa trổ đồng đồng. Làm sao anh quên những ngày khi mới quen tên. Bên gốc đa ven đường, hai đứa ngồi tỏ tình yêu thương. Anh thương tóc em bay bay trong chiều chiều, gợi bao nỗi nhớ, nhớ từng nụ cười ngây thơ thắm duyên mơ. Chiều nghiêng nắng đổ về quê em phù sa bát ngát. Tình mình dù ngăn cách sông chứ đâu cách lòng. Mỗi lần nhớ anh sao nghẹn lòng. Tình mình dù ngăn cách sông chứ đâu cách lòng. Mỗi lần nhớ nhau sao nghẹn Và bây giờ là phần công bố số tiền mà quý mạnh thường quân gần xa đã ủng hộ cho chương trình ngày hôm nay, show diễn cuộc đời của bạn Xuân Hòa. Tổng cộng số tiền của mạnh thường quân chuyển khoản từ xa là 53 triệu 400 ngàn. Thì cái số tiền này thì ban tổ chức chúng tôi sẽ chuyển khoản cho gia đình của bạn Xuân Hòa trong sáng mai. Bên cạnh đó thì số tiền mà quý bà con cô bác đóng góp ngay tại sân khấu này, tổng số tiền là 16 triệu 700 ngàn đồng. Dạ, xin cảm ơn tất cả quý bà con cô bác. Còn có một cái số tiền thù lao của chương trình là 5 triệu nữa. Có nghĩa là tại sân khấu này thì số tiền mặt xin gửi bạn Xuân Hòa trong show diễn cuộc đời ngày hôm nay là 21 triệu 700 ngàn đồng. 21 triệu 700 ngàn đồng cộng với số tiền chuyển khoản từ xa là 53 triệu 400 ngàn đồng thì đâu đó thì tổng cái số tiền ngày hôm nay khoảng gần 75 triệu đồng. Khách mời của chúng ta ngày hôm nay đó là chị Diễm Tam Kỳ và anh Thanh Điền cũng nhận được rất nhiều sự yêu thương của quý bà con cô bác. Cũng có một số quý bà con cô bác gửi ở đây cũng có, gửi ở từ xa cũng có. Và tổng số tiền mặt chị Diễm Tam Kỳ chứ, số tiền mặt là 1 triệu 600 ngàn. Riêng anh Thanh Điền thì có tới 2 phong bì lận, 2 triệu 7 là của cô Lý Huệ Dung, của chú Kim Trung. Cô Lý Huệ Dung thì gửi 1 triệu, chú Kim Trung gửi 500 ngàn, anh Tâm và chị Thúy gửi 500 ngàn là 2 triệu 7. Và hồi nãy cũng có một chị nữa ở phía sau sân khấu Cánh Gà có tới đưa cho Colorman 2 triệu và dặn rằng là không được nói tên. Và tổng cộng ngày hôm nay là anh Thanh Điền được sự ủng hộ là 4 triệu 7. Xin gửi anh Thanh Điền. Chương trình thì cũng có một cái món quà nho nhỏ để hỗ trợ cho cái phần phòng thu của bạn Xuân Hòa. Đó là một cái micro thu âm cũng khá xịn. Rồi luôn cả cái chân máy thì cũng xin gửi lên đây trên sân khấu này, gửi cho Xuân Hòa luôn. Cho Xuân Hòa xin được nói một đôi lời ạ. Xuân Hòa xin được chân thành cảm ơn tất cả quý vị mạnh thường quân ở gần xa đã thương yêu vợ chồng của Xuân Hòa và đã tạo điều kiện giúp đỡ cho Xuân Hòa, và Xuân Hòa cũng không biết nói gì hơn. Xin được chân thành cảm ơn quý vị, và đặc biệt xin được chân thành cảm ơn tất cả ekip thực hiện trên chương trình show diễn cuộc đời đã tạo điều kiện cho Xuân Hòa được nói lên tiếng lòng, được nói lên tâm sự, được đứng trên sân khấu này để nói lên hết những gì mà mình muốn nói trong suốt những thời gian qua. Xin được chân thành cảm ơn rất nhiều ạ. Kính thưa quý vị các bạn, chương trình show diễn cuộc đời ngày hôm nay xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin gửi lời chào tạm biệt đến tất cả quý khán giả và hẹn gặp lại quý khán giả trong chương trình show diễn cuộc đời kỳ tới. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình show diễn cuộc đời. Đây là nhân vật chính của chương trình show diễn cuộc đời ngày hôm nay. Xin mời anh Phú Cường. Và đây là cái nón huyền thoại của anh Cường à. Một tay cầm phím, một tay thì để đờn, để bấm, còn đâu có còn tay nào để cầm cái mi, cho nên chế ra cái nón. Cái hình ảnh của anh Cường với cái nón và cái micro này nó thực sự nó làm cho mình rất là xúc động.
lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người, phần tâm tôi muôn kiếp vương tơ cho đời vui. Người nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người, phần tâm tôi muôn kiếp vương tơ cho đời